tượng đài Monument Valley là một nơi tuyệt vời với cảnh quan kỳ lạ và là một trong những biểu tượng của Hoa Kỳ. Ngay từ khi còn nhỏ, chúng ta đã từng say đắm với những cảnh con vùng sa mạc đất đỏ trong những bộ phim cowboy của Mỹ. Giờ đây để chứng kiến những cảnh này lại là dịp để chúng ta thấy một hơn về khu thành phố của Hoa Kỳ, một không gian bất tận trong một màu đỏ mà lạ kỳ đầy ma lực. Thung lũng Tượng Đài là một trong những biểu tượng nổi bật của vẻ đẹp thiên nhiên hoang dã tại Hoa Kỳ, nằm ở biên giới giữa bang Arizona và Utah. Cảnh quan ở thung lũng Tượng Đài mang đến một vẻ đẹp hùng vĩ và kỳ diệu. Khi lái xe dọc theo cao nguyên sa mạc rộng lớn của Colorado, bạn sẽ có cảm giác như đang ở trong một hành tinh khác. Khắp nơi đều là một vùng cát đỏ của sa mạc khô cằn. Và ở giữa đó, cạnh do không dài, một khối đá đơn độc nhô lên, gợi nhớ những cảm tích các công trình kiến trúc cổ đại. Di tích được tạo ra từ những tảng đá lớn được chôn vùi trong đất đá. Đây là một mô phỏng cảm nhận về những luồng không khí cất gió từ thời đại sa mạc. Thung lũng Tượng Đài là một trong những địa điểm thiên nhiên nổi bật nhất của Hoa Kỳ, nơi mà vẻ đẹp của đất mẹ hòa quyện với văn hóa và lịch sử. Đây thực sự là nơi thiên nhiên ban tặng những điều kỳ diệu và tạo cảm hứng cho khách du lịch trên khắp thế giới. Sulica là phong cảnh sao vàng, một màu đỏ bất tận, những cánh đồng rộng lớn bao quanh các hòn đảo, những tượng đài và những chiếc cầu cho những bức ảnh nghệ thuật. Khu vực này thường được bao phủ bởi một bầu không khí bí ẩn và sôi động, phù hợp với những ai yêu thích và khám phá thiên nhiên. Không có một nơi nào khác trên thế giới có nhiều khối đá nằm gần nhau đến vậy, về hình dạng và vẻ ngoài gợi nhớ đến những di tích kiến trúc do bàn tay con người tạo ra. Đó là đền thờ, lâu đài, nhà cửa và những bức tượng. Thung lũng Tượng Đài đẹp như tranh vẽ đã trở thành địa danh mang tính biểu tượng của Hoa Kỳ và nổi tiếng trên toàn thế giới nhờ những bộ phim miền Tây kinh điển của Ethan Hawke. Thung lũng Tượng Đài cũng đã trở thành một bối cảnh quen thuộc trong nhiều bộ phim Hollywood, đặc biệt là các phim về miền Tây. Những hình ảnh đặc trưng của khu vực này khiến nó trở thành một điểm nhấn thú vị trong văn hóa đại chúng, thu hút sự chú ý của nhiều người yêu thích điện ảnh. Người ta đã bắt đầu quay những phim có với bối cảnh là những vách đá đỏ và bãi cát.